Khi nhắc đến Pháp, hẳn là nhiều người sẽ nghĩ ngay đến thủ đô Paris hoa lệ, được mệnh danh là kinh đô ánh sáng và là một trong những thành phố lãng mạn nhất thế giới. Ngày hôm nay, hãy cùng theo chân mình khám phá nét đẹp của thành phố này nhé! Mình đến Pháp vào một buổi sáng mùa thu nắng ấm và hành trình của mình được bắt đầu từ khu phố Latin nằm ở quận 5. Cái tên phố Latin bắt nguồn từ việc vào thế kỷ thứ 12, nơi đây tập trung rất nhiều cơ sở đào tạo, chủ yếu dùng tiếng Latin để giảng dạy. Mình bắt gặp hiệu sách Shakespeare and Company là một tiệm sách cũ được thành lập bởi một người Mỹ và chỉ bán sách tiếng Anh. Ngày nay, phố Latin không chỉ là nơi tập trung của các sinh viên mà khách du lịch cũng thường xuyên tấp nập đến đây bởi nơi đây có rất nhiều địa điểm du lịch nổi tiếng. Không thể không kể đến đó chính là nhà thờ Đức Bà Paris. Đây là một nhà thờ Công giáo với lối kiến trúc Gothic đặc trưng. Được khởi công vào năm 1160 nhưng phần lớn nhà thờ được hoàn thiện vào năm 1260. Nhà thờ Đức Bà Paris nhận được nhiều sự chú ý nhờ vào tác phẩm cùng tên của đại văn hào Victor Hugo được xuất bản vào năm 1831. Hiện, nhà thờ vẫn đang được trùng tu sau vụ cháy năm 2019 và vẫn tạm đóng cửa đối với khách du lịch. Cách nhà thờ Đức Bà không xa, đó chính là nhà thờ Saint-Chapelle hay còn gọi là Nguyện Đường Thánh. Lượng khách vào sáng Chủ nhật khá đông, vì vậy mà mình mất hơn 30 phút để chờ sắp hàng mặc dù đã có bút vé từ trước. Nhà thờ được xây dựng từ thời vua Louis thứ 9, ban đầu được dùng để lưu giữ các thánh tích của Chúa Giêsu và chia làm hai phần, một nhà thờ ở phía dưới và một nhà thờ ở phía trên. Tầng trên được trang trí bởi một bộ 15 ô cửa kính màu, cùng với một ô cửa kính lớn hình hoa hồng. Nhà thờ đã chịu nhiều hư hại trong cuộc cách mạng Pháp vào thế kỷ thứ 19. Chỉ có khoảng 2/3 họa phẩm ở đây là bản gốc, còn lại là được phục chế. Mặc dù đã có tìm hiểu từ trước, thế nhưng mình vẫn không khỏi trầm trồ và thán phục khi được tận mắt chứng kiến những ô cửa kính này. Paris nổi tiếng với hệ thống hơn 136 viện bảo tàng. Có lẽ vì vậy mà chỉ đi dạo loanh quanh thôi, mình cũng đã vô tình bắt gặp viện bảo tàng Marie Curie. Đáng tiếc là lần này đến Paris mình chỉ ở có 3 ngày nên không có nhiều thời gian để khám phá các viện bảo tàng ở đây. Đến Paris thì mình khuyên là mọi người nên thử đi bộ để có thể khám phá các ngõ ngách cũng như là những lối kiến trúc rất cổ điển của thành phố này. Điện Pantheon hay còn gọi là Điện Toàn Thánh cũng là một công trình kiến trúc rất nổi tiếng nằm ở quận 5. Được xây dựng vào thế kỷ thứ 18 như là một nhà thờ, thế nhưng đến nay thì đây là nơi chôn cất của những nhân vật lịch sử nổi tiếng và những người đã làm rạng danh nước Pháp. Quán ăn Pháp mà mình định ăn ban đầu không hiểu sao ngày hôm nay lại đóng cửa, cho nên mình ăn tạm ở quán Việt Nam này. Mặc dù chủ không phải là người Việt, nhưng mà thức ăn khá là ngon. Khách sạn mình ở tọa lạc ở quận 7. Mặc dù phòng khá nhỏ, thế nhưng lại gần 2 trạm metro nên rất thuận tiện cho việc di chuyển. Ngoài ra thì mình còn được bonus một cái view phố rất là yên tĩnh. Buổi chiều, trên đường đi bộ ra tháp Eiffel thì mình có đi ngang qua trụ sở của UNESCO. Thế nhưng tìm hoài tìm mãi thì mình cũng không tìm được ảnh của các kỳ quan ở Việt Nam. Chiều Chủ nhật nên công viên cạnh chân tháp khá đông đúc. Thời điểm được khánh thành vào năm 1889 cũng chính là kỷ niệm 100 năm của cách mạng Pháp. Tháp Eiffel chính là kiến trúc cao nhất thế giới lúc bấy giờ. Dù vấp phải khá nhiều ý kiến trái chiều thời điểm được thi công, đến nay tháp Eiffel đã trở thành biểu tượng của kinh đô ánh sáng và hàng năm đón hơn 7 triệu lượt du khách ghé thăm. Ngoài quảng trường
và công viên để ngắm chính diện tháp Eiffel thì những con phố gần đó cũng rất đáng để khám phá. Chỉ cần chịu khó đi bộ ở khu vực lân cận, du khách sẽ dễ dàng bắt gặp những quán cà phê hay là những góc phố với view tháp đẹp cổ điển và lãng mạn. Mặc dù trời đã vào thu, nhưng mặt trời lặn vẫn khá trễ. Khoảng 7 giờ, mình quay trở lại khu vực chân tháp để đón màn trình diễn đèn LED. Vào buổi tối, cứ mỗi giờ thì hơn 20.000 chiếc đèn LED sẽ được bật chắp tắt trong 5 phút. Khi đến Paris, chắc chắn ai cũng phải đến ngắm tháp Eiffel. Mà đã đến ngắm tháp Eiffel thì chắc hẳn không thể bỏ lỡ màn trình diễn này. Sáng ngày thứ hai, mình dậy sớm để đón chuyến tàu đến cung điện Versailles. Từ Paris đến Versailles, đi tàu điện mất khoảng hơn 30 phút. Đây là cách đi tiết kiệm nhất vì cả chiều đi và chiều về vé tàu chỉ mất khoảng hơn 7 euro. Ở Pháp thì mình thấy việc mua vé cho các phương tiện công cộng khá là dễ dàng bởi vì các máy bán hàng tự động đều có tiếng Anh để có thể lựa chọn. Dọc đường đi, nhà cửa bé bé và san sát nhau với lối kiến trúc làm mình nhớ đến thành phố Đà Lạt. Đến trước cổng cung điện Versailles, mặc dù chỉ là khoảng tầm hơn 9 giờ sáng vào ngày thứ hai đầu tuần, thế nhưng đã có 2 hàng dài du khách xếp hàng để chờ được đến lượt vào cổng. Người ta vẫn thường nói vua Louis thứ 14 đã xây dựng Versailles, vua Louis thứ 15 được tận hưởng nó và vua Louis thứ 16 phải trả giá đắt cho nó. Ngoài việc là công trình ghi dấu những tinh hoa của nghệ thuật Pháp thế kỷ 17 và 18, Versailles còn là biểu tượng của quyền lực tối thượng của các triều đại phong kiến. Với diện tích lên đến 67.000 m2, gồm 2.000 phòng, có lẽ dành cả ngày cũng không đi hết được lâu đài này. Vào năm 1979, Versailles đã được UNESCO đưa vào danh sách di sản thế giới. Nhắc tới Versailles, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến Marie Antoinette, vợ của vua Louis thứ 16 và cũng là hoàng hậu cuối cùng của nền phong kiến Pháp. Lối sống xa hoa, sự ngông cuồng và cả những hiểu lầm đáng tiếc về vị hoàng hậu này đã khiến bà phải trả giá đắt. Trong cuộc cách mạng Pháp, vua Louis thứ 16 bị bắt giữ và kết tội phản quốc, sau đó bị xử chém. Tất nhiên, hoàng hậu Marie Antoinette cũng không tránh được kết cục nghiệt ngã đấy và cũng đã chết trên mái chém vào năm 1793. Nổi tiếng nhất ở đây chắc có lẽ là căn phòng gương. Căn phòng được bao phủ bởi 17 tấm gương cực lớn, được cho là đẹp lộng lẫy nhất trong cung điện. Thời xưa thì căn phòng này được dùng để tổ chức các yến tiệc. Điểm đặc biệt là sau khi Thế chiến thứ nhất kết thúc, Thủ tướng Pháp đã chọn căn phòng này làm nơi ký hiệp ước dừng chiến tranh với Đức. Chính vì vậy mà sau này lịch sử gọi tên hiệp ước đó là Hiệp ước Versailles. Buổi trưa, mình dành chút thời gian để ghé thăm quận 13, nơi được mệnh danh là thiên đường của các món ăn Việt Nam, bởi ở đây có rất nhiều quán ăn với đủ vị từ Nam ra Bắc. Mà nổi tiếng nhất chắc có lẽ là phở 13 và phở bánh cuốn 14. Khung cảnh ở đây làm mình nhớ tới Sài Gòn ghê gớm. Buổi chiều, mình ra thăm vườn Luxembourg,
cũng là nơi tọa lạc của cung điện Luxembourg. Trải qua bao nhiêu biến đổi lịch sử, từ một dinh thự nhỏ bé, ngày nay nó đã trở thành một cung điện lộng lẫy và là trụ sở của Thượng viện Pháp. Tuy vậy thì phần khu vườn vẫn được mở ra cho công chúng có thể dạo chơi mà không phải trả lệ phí. Mình đến đây vào một buổi chiều đẹp trời nên rất nhộn nhịp. Các bé thiếu nhi khi đến đây thì có thể tham gia trò chơi đua thuyền. Điểm đặc biệt là trên những con thuyền gỗ này sẽ có quốc kỳ của một quốc gia nào đó, trông rất là vui mắt. Đây là điểm đến yêu thích nhất của mình trong suốt chuyến đi. Không phải vì nó là nơi đẹp nhất, mà là bởi vì mình yêu thích không khí sinh hoạt nhộn nhịp nhưng cũng yên bình lạ kỳ của người dân và du khách nơi đây. Tạm chia tay vườn Luxembourg, chúng ta hãy cùng đến một địa điểm cũng nổi tiếng không kém, đó chính là Viện Bảo tàng Louvre. Dọc đường đi, mình có dịp chiêm ngưỡng cảnh sông Seine vào buổi chiều. So với đi tàu điện ngầm thì mình vẫn thích đi xe buýt hơn cả. Louvre là một viện bảo tàng nghệ thuật và di tích lịch sử rất nổi tiếng. Trước khi trở thành viện bảo tàng thì ở đây đã từng là cung điện hoàng gia cho tới năm 1672 khi triều đình Pháp dời về lâu đài Versailles. Ngày nay, biểu tượng của Louvre đó chính là kim tự tháp bằng kính nằm giữa sân. Phía bên dưới cũng chính là cổng vào của viện bảo tàng. Có hơn 35.000 tác phẩm được trưng bày ở đây, mà nổi tiếng nhất chắc có lẽ là bức tranh nàng Mona Lisa. Có ai đã từng tính rằng nếu chỉ dành ra 30 giây cho mỗi tác phẩm thì một người sẽ mất khoảng 200 ngày để có thể chiêm ngưỡng hết tất cả các tác phẩm ở đây. Vì không có nhiều thời gian nên mình lựa chọn không tham quan phía bên trong bảo tàng. Có một lưu ý là bảo tàng sẽ đóng cửa vào ngày thứ 3 hàng tuần, cho nên các bạn nếu đến đây hãy tránh ngày thứ Hai, bởi vì lượng du khách đổ về đây vào ngày thứ Hai rất là đông. Cách bảo tàng Louvre không xa là bảo tàng Orsay. Nếu mọi người yêu thích nghệ thuật nhưng không có nhiều thời gian thì đây cũng là một lựa chọn để cân nhắc. Điểm đến cuối cùng chính là quảng trường Concorde. Quảng trường nổi tiếng không chỉ vì nó rộng lớn và những công trình kiến trúc hoành tráng, mà còn là vì nơi đây đã từng chứng kiến bao thăng trầm lịch sử của cuộc cách mạng Pháp. Trong thời kỳ cách mạng Pháp, quảng trường này được xem là một sân khấu đẫm máu khi có hơn 1.000 người bị hành quyết ở đây. Trong số đó phải kể đến vua Louis thứ 16 và hoàng hậu Marie Antoinette. Công trình nổi bật nhất ở đây đó chính là cột đá hơn 3.000 năm tuổi đến từ Ai Cập. Phải đến sáng hôm cuối cùng thì mình mới tận hưởng được trọn vẹn vẻ đẹp của tháp Eiffel. Hãy cùng theo chân mình khám phá một số địa điểm có view tháp và chụp ảnh đẹp nhé. Cầu Pierre Hakem hay tên cũ là cầu Passy được mệnh danh là một trong số những cây cầu đẹp nhất ở Paris. Cầu được chia làm 2 tầng, tầng trên dành cho tàu điện ngầm và tầng dưới dành cho xe đạp. Line metro số 6 cũng chính là line metro chạy thẳng trên cây cầu này nếu du khách muốn được nhìn ngắm tháp Eiffel và sông Seine từ bên trong tàu điện. Ngoài góc chụp chính diện thì góc chụp từ phía bên dưới vòm cầu cũng là một góc chụp khá nổi tiếng được nhiều du khách lựa chọn. Từ cầu Pierre Hakem, mình bắt metro để đến với Khải Hoàn Môn. Là một trong những công trình nổi tiếng nhất của Paris, Khải Hoàn Môn được cho xây dựng vào năm 1806 để vinh danh quân đội đệ nhất đế chế Pháp. Thế nhưng phải đến năm 1836 dưới nền quân chủ tháng 7 thì Khải Hoàn Môn mới được hoàn thành. Tọa lạc tại cuối đại lộ Champs-Élysées, Khải Hoàn Môn là điểm giao của 12 đại lộ và 3 quận.
Từ Khải Hoàn Môn, mình đi bộ dọc theo đại lộ Champs-Élysées, hay còn gọi là Thiên Thai Đại Lộ. Đây là một đại lộ lớn và nổi tiếng, thu hút rất nhiều du khách hàng năm, bởi ở đây có rất nhiều cửa hàng, quán cà phê hay là rạp chiếu phim. Đại lộ cũng là nơi tổ chức các sự kiện, lễ hội quan trọng của Pháp như lễ duyệt binh mừng ngày 14 tháng 7 hay là chặng cuối của cuộc đua xe đạp Tour de France. Ngoài ra cũng là địa điểm cho các cuộc ăn mừng, chào đón năm mới. Nhắc đến Paris là nhắc đến mua sắm. Mà khi nói đến mua sắm thì hẳn là nhiều người sẽ nhớ ngay đến Galeries Lafayette nằm trên đại lộ Haussmann. Nếu như Galeries Lafayette nằm ở đại lộ Haussmann nổi tiếng với kiểu kiến trúc mái vòm cổ điển, thì người anh em của nó nằm trên đại lộ Champs-Élysées lại mang đến phong cách táo bạo và trẻ trung hơn. Đây hẳn là một địa điểm mua sắm phù hợp với các bạn trẻ. Bánh crepe là một món ăn vặt khá nổi tiếng ở Pháp, nên mình đã mua ăn thử một chiếc trong lúc chờ đợi để lên du thuyền. Hoạt động cuối cùng của mình ở Paris đó chính là du thuyền và ăn tối trên sông Seine. Vé này thì mình đặt trực tiếp trên website của hãng. Mỗi một phần ăn thì bao gồm một món khai vị, một món chính và một món tráng miệng, cũng như là nước và rượu đi kèm. Ngoài việc thưởng thức một buổi tối theo kiểu Pháp, thì du khách còn có cơ hội ngắm nhìn cảnh Paris về đêm với nhiều cảnh đẹp nổi tiếng dọc theo hai bờ hồ sông Seine như bảo tàng Louvre, nhà thờ Đức Bà Paris, tháp Eiffel hay là Khải Hoàn Môn. Đây là một trải nghiệm khá thú vị mà mình nghĩ là du khách nếu có dịp thì nên thử. Riêng mình thì không ấn tượng với các món ăn cho lắm. Tuy nhiên thì nhìn chung mình không hợp khẩu vị đồ ăn Pháp, cho nên đây cũng chỉ là ý kiến chủ quan của mình thôi. Hoàng hôn vừa buông, tàu vừa cập bến, cũng là lúc thành phố đã lên đèn. Cùng mình chiêm ngưỡng cảnh hoàng hôn trên sông Seine trước khi chào tạm biệt Paris nhé. Chuyến đi này vì không có nhiều thời gian nên hẳn là mình đã bỏ lỡ khá nhiều địa điểm hay ho ở Paris. Hy vọng là mình sẽ còn cơ hội quay lại Pháp nói chung và Paris nói riêng để có thể khám phá thêm về thành phố này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video và hẹn gặp lại mọi người trong những chuyến đi kế tiếp nhé.